Kim Ngân chào các bạn. Hãy lắng nghe video này mỗi ngày trước khi đi ngủ và sau khi thức dậy sẽ mang đến cho bạn may mắn, thành công, giàu có và hạnh phúc nhiều hơn trong cuộc sống. Ba câu nói quan trọng nhất đời người để luôn mang đến may mắn, thành công. Thứ nhất, tôi xin lỗi. Xin lỗi cho những lời hứa tôi đã không thể nào thực hiện, dẫu biết rằng sẽ làm cho ai đó thấy thất vọng. Tôi xin lỗi cho những phút tôi vô tâm, thờ ơ với nỗi đau của bạn. Xin lỗi vì những ích kỷ, những vụng về, những hiểu lầm của tôi đã làm phiền đến bạn. Xin lỗi vì những lời nói, hành động, dù vô tình hay cố ý, tôi đã làm tổn thương đến bạn hay bất cứ ai. Xin lỗi vì nhiều lúc tôi không giúp được bạn và về những điều tôi muốn mà không dám làm. Xin lỗi vì những lần bất hòa, những cãi vã, những mâu thuẫn. Xin lỗi bản thân vì đôi lúc chính mình khiến mình đau khổ và nghĩ xấu về người khác. Xin lỗi vì tôi đã cố gắng mà vẫn chưa làm được nhiều điều tốt đẹp cho cuộc đời và cho xã hội. Xin lỗi vì tôi đã làm cho nhiều người thất vọng, hụt hẫng, mệt mỏi. Xin lỗi vì tôi đã quá khác, quá thay đổi, vì đã không thể làm khác được. Thứ hai, tôi tha thứ. Tôi tha thứ cho những dối gian mà người khác dành cho tôi. Tha thứ cho những gì xấu xa nhất mà người khác đã nghĩ về tôi. Tha thứ cho những ai làm tôi khóc, đau lòng và rạn vỡ. Tha thứ cho sự không chân thành, thờ ơ, dẫu tôi đã dùng cả trái tim để quan tâm, lo lắng và đối xử. Tha thứ cho những ai mà tôi thật sự trân trọng lại chỉ giả vờ trân trọng tôi. Tôi tha thứ cho chính bản thân mình vì có đôi khi tôi thật tệ. Tôi tha thứ cho những lỗi lầm quá khứ của tôi, của bạn và của mọi người để chúng ta có thể đổi mới, sửa đổi những cái xấu thành tốt và hướng tới tương lai tốt đẹp. Tôi tha thứ cho hết tất cả những ai làm tôi tổn thương, bởi những gì không vui, nếu vứt bỏ được thì nên là như thế để chính mình thành thản. Con người, ai cũng có khuyết điểm, sai lầm. Vì thế, điều gì quên được thì hãy quên. Tha thứ cho người cũng là tha thứ cho mình. Thứ ba, tôi cảm ơn. Cảm ơn những người đã luôn tin tưởng tôi, dẫu tôi biết mình không đáng được nhiều như thế. Cảm ơn những điều bạn và mọi người đã làm cho tôi, vì tôi. Cảm ơn bạn đã luôn chân thành với tôi, những gì mà bạn cho tôi như nụ cười, lời nói của bạn. Cảm ơn bạn và bất kỳ ai đã luôn quan tâm, sẵn sàng lắng nghe và thấu hiểu những gì tôi nói. Cảm ơn những va vấp, những giọt nước mắt để tôi trưởng thành hơn, cứng cáp hơn. Cảm ơn những dối gian, những ích kỷ, nhỏ nhen mà người khác dành cho tôi để tôi có thể tỉnh táo hơn. Cảm ơn cuộc sống đã cho tôi những phút giây vui vẻ, bình yên, dù ít hay nhiều đều thực sự hạnh phúc. Cảm ơn chính tôi đã không bỏ cuộc, đã biết đứng dậy và vượt qua.
cảm ơn những người đã trao truyền niềm tin cho tôi, giúp tôi hiểu biết thêm về cuộc sống và tình người. Cảm ơn tất cả mọi người, những người đã từng giúp tôi, đã từng bên tôi, cho tôi thêm niềm tin và giúp tôi thêm vui vẻ. Cảm ơn cuộc đời đã cho tôi thêm một ngày tươi đẹp nữa để yêu thương, được yêu thương và làm thêm được nhiều điều tốt đẹp nữa cho tôi, cho bạn và cho mọi người. Thành công đã qua là một món quà, và thất bại đã qua là những bài học quý giá để ta tiến lên phía trước. Quá khứ dù có rực rỡ thế nào hay có tồi tệ đến đâu cũng không thể quyết định cho tương lai của mình. Vì thế, hôm nay là ngày tôi tưởng thưởng cho bản thân và cũng tha thứ cho tất cả những lỗi lầm, buông bỏ tất cả những chuyện phiền muộn đã qua để nó trôi về dĩ vãng. Hôm nay, tôi bắt đầu viết lên những trang mới của cuộc đời hạnh phúc, giàu có, thành công, biết ơn và tràn ngập tình yêu thương.